Quang Minh Passport, và lần này để thay đổi không khí một chút, Vinh xin được phép review khoang thương gia của hãng hàng không 5 sao Qatar Airways. Và ngày hôm nay xin tạm biệt Sài Gòn nha, bởi Vinh bắt đầu hành trình của Vinh từ thành phố Hồ Chí Minh, transit ngay tại Doha của nước Qatar, và sau đó điểm đến cuối cùng của Vinh là thủ đô Madrid của Tây Ban Nha. Vừa lên máy bay thì Vinh sẽ được phát menu drink và menu đồ ăn. Trong menu drink này, menu nước ha, Vinh sẽ có list rượu, và Vinh sẽ chọn chai rượu Chile. Như mọi người cũng thấy ở trong này thì rất là nhiều các loại rượu khác nhau. Phía bên này mình có menu đồ ăn. Thực đơn sẽ bao gồm breakfast, và sau đó là món starter, rồi tới món chính. Đây mình sẽ chọn trong cái menu này. Chỗ ngồi của Vinh hôm nay rất là thoải mái. Nhìn phía bên phải thì mọi người có thể thấy đây là những cái nút để mình có thể điều chỉnh chiếc ghế từ ngồi nè, rồi thành thoải mái hơn, mình ngã lưng, xong sau đó mình cũng có thể bấm nút trở thành giường nằm luôn. Trước mặt mình có chiếc màn hình TV giải trí, và đây là số thứ tự ghế ngồi của Vinh 5K. Trước mặt Vinh bây giờ là bàn ăn. Chiếc bàn ăn này rất là rộng. Đây, mình mở ra thì cũng có thể xem như là một cái bàn làm việc. Gặp lại mình đẩy vào thì sẽ tiết kiệm được không gian, tạo cho ngồi thoải mái hơn. Phía bên tay trái của Vinh là tai nghe phục vụ cho việc giải trí của mình, xem phim, nghe nhạc, chơi game nè. Đó là cái học ở phía bên tay trái. Phía dưới này mình có thêm một ngăn để giày. Vì chuyến bay của Vinh ngày hôm nay 7 tiếng rưỡi, cho nên là khoang thương gia sẽ tạo cho Vinh cái cảm giác thoải mái và relax nhất. Mình có thể nghỉ ngơi. Tiếp theo phía bên tay phải, mình sẽ có tạp chí Oris của hãng hàng không Qatar Airways, đèn soi để đọc sách, và bảng hướng dẫn an toàn bay, cũng như là một chai nước suối để sẵn cho mình. Ở đây là remote control, mình điều chỉnh. Mình muốn nghe nhạc hoặc là mình xem phim thì mình sẽ bấm ở trên chiếc điều chỉnh này. Mình chọn English nha. Tiếp đến thì có chỗ sạc pin điện thoại luôn. Ở đây là welcome drink của mình, cùng với snack là các loại đậu để mình nhâm nhi. Thực ra thì uống chút xíu rượu để cho mình dễ ngủ. Ok. Tiếp đến thì Vinh sẽ cho mọi người xem chiếc túi vật dụng cá nhân được tặng cho mỗi hành khách ở hãng thương gia. Trong chiếc túi này có gì để xem. Đây là moisturizer, rồi mình có lip balm dưỡng môi, made in Italy đàng hoàng nha. Tiếp theo thì trên này là facial mint, mình xịt dưỡng ẩm. Và đây là cái không biết là kêu là cái gì, nhưng mà mình để nhét vào lỗ tai á, dành cho các bạn mà bị kiểu như mình bị không quen khi đi máy bay, khi mà trên cao á, thay đổi đột ngột khi cất cánh hoặc hạ cánh, thì mình để cái này vào tai thì mình sẽ giảm. Rồi coi có gì nữa. Đây mình có đồ che mắt cho dễ ngủ, và cả đôi vớ nữa. Hết rồi. Looks so nice. Be careful. Ăn sáng thôi mà có nến rất là lãng mạn. Cái bàn ở khoang business này rất là rộng.
to như vậy để mà mình thoải mái ăn. Trước hết thì giờ có bánh mì sparkling please. Mình sẽ chọn phim ở trên cái handset này, chứ màn hình thì không có touch screen. Mình chọn phim tại đã nói một cái phim nào đó thích thì nhờ vừa ánh sáng vừa coi phim. Wow, âm thanh rất là hay nha. Bây giờ bắt đầu bữa ăn của Vinh. Mình có đầy đủ bánh mì, bơ, mứt, bánh sườn trâu, đây là strawberry extra jam, mứt dâu. Đây là món starter của Vinh, cá hồi. Hấp dẫn. Trải nghiệm dịch vụ thì rất là thích, đặc biệt là cái cách họ chăm sóc mình rất là chu đáo. Tiếp viên thì luôn niềm nở, lịch sự. Đồ ăn khá ngon. Sáng cũng nhẹ nhàng thôi, bánh mì bơ mứt với lại cá hồi mình có phở. Trên máy bay thì các bạn có thể xài free wifi trong khoảng 30 phút đến 1 tiếng. Sau đó thì xài thêm nữa thì trả phí. Món ăn tiếp theo mình sẽ phở. Đây, chén thì cỡ bằng bàn tay của mình thôi. Gà hấp dẫn quá. Ăn phở ở đây cho mình muỗng nè, không có cho đũa. Mà thường thì giữa đồ Tây với đồ châu Á, đặc biệt đồ Việt Nam, phở là bên mê nhất, dễ ăn. Có một cái món nước rất là ngon mà mình muốn giới thiệu với mọi người là món cà rát chai. Đây là trà sữa nhưng mà có bỏ cái sợi saffron. Không thấy airline nào có cái này hết. Wow, thơm quá. Saffron thì chắc mọi người sẽ biết, đặc biệt là những ai thích làm đẹp và thích chăm sóc cơ thể thì saffron rất là tốt. Và xong vẫn chưa đã nên order thêm phần cheese này, coi như là tráng miệng. Thì mình ăn với lại cracker. Đây là view chung cho khoang thương gia. Ghế thì được thiết kế theo dạng xương cá, sẽ không có ai nhìn thấy ai hết, rất là riêng tư, thoải mái. Và đây là điều đặc biệt mà mình muốn giới thiệu với mọi người, đó là quầy mini bar. Tại đây thì mọi người có thể ăn trái cây, rồi có bánh snack nữa nè. Sau đó nếu mình thích uống rượu hoặc là cocktail thì mình yêu cầu thì tiếp viên sẽ đến đây và pha rượu, pha cocktail cho mình. Bên này có tạp chí, có thể đứng đây thư giãn. Đây là toàn cảnh chỗ ngồi của Vinh. Xem thì mình xem hết luôn, giờ coi restroom nha. Có sẵn mọi thứ ở đây cho mình. Nhìn ra cái cửa sổ ngoài. Giờ mình đi ngủ nha. Ở đây là cái điều mà mình thích nhất ở khoang thương gia, là chiếc ghế của mình sẽ chạy thẳng ra nằm thành cái giường. Đây, những cái phần này mình cũng nâng lên được, có sự riêng tư ở đây. Bên này mình thích
Cái tay nâng này nó nâng lên tạo giống như một cái khoảng không gian riêng của mình để mình ngủ cho nó thoải mái. Rồi, giờ mình sẽ cho cái giường lát gặp. Sau khi ăn sáng và ngủ một giấc thì mình thức dậy, mình vẫn đói bụng và cảm thấy cần phải ăn thêm. Đây là phần afternoon tea, và bên kia mình có trà nóng và những cái bánh mì sandwich nhỏ. Wow, bánh mì bánh thạc dâu rất là dễ thương. Ở đây mình có món tôm và rau củ nướng nữa. Wow, cái loại sauce nhìn rất là hấp dẫn. Thì là mọi người có thể order thêm những cái đồ ăn nhẹ bên ngoài cái món chính là breakfast, thì mình có thể ăn bất kỳ lúc nào. Hãng hàng không Qatar có chuyến bay từ Việt Nam đi thành phố Madrid của Tây Ban Nha ngắn nhất chỉ hơn khoảng 14 giờ đồng hồ bay, và giá vé cho một chặng đi này khoan thương gia nếu các bạn canh được sale cũng sẽ có giá từ gần 3.000 đô la. Và như vậy là Vinh đã giới thiệu đến mọi người một ít thông tin về khoang thương gia của Qatar Airways. Giờ thì Vinh chuẩn bị hạ cánh nha. Và hẹn mọi người ở tại Madrid, Tây Ban Nha. See ya!